Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi là Hạ Hôn. Tôi sống ở tòa nhà này. Rạng sáng có một đôi tình nhân đang cãi nhau. Cãi nhau rất dữ dội, ảnh hưởng nghiêm trọng đến giấc ngủ của hàng xóm. Tôi trực tiếp hỏi quản lý tòa nhà trong nhóm cư dân. Có thể yên tĩnh chút không? Vài phút sau, cô gái dùng tài khoản WeChat của bạn trai trả lời. Đã đờn chót anh ta rồi, tôi cũng không muốn sống nữa. Làm phiền lát nữa bạn giúp tôi thu dọn. Sau khi gửi tin nhắn, âm thanh trên lầu của Nhiên biến mất. Nhưng thỉnh thoảng vẫn có tiếng lạ ma sát sàn nhà. Tôi sống ngay dưới căn hộ của họ. Âm thanh càng thêm chói tai. Chẳng lẽ là đang dọn dẹp hiện trường? Sau khi thấy tin nhắn cô ấy trả lời, tôi đột nhiên không ngủ được nữa. Này, cô không thực sự đờm chớt anh ta chứ? Thật mà, tôi chuẩn bị treo cổ đây. Nửa tiếng nữa tôi không trả lời, anh giúp tôi thu dọn thi thể. Tôi lập tức bối rối hoàn toàn. Hàng xóm trên dưới bình thường gặp nhau cũng chào hỏi, nhưng không thân thiết lắm. Đột nhiên lại nói những lời thế này trong nhóm, tôi cảm thấy rất bất an. Cô gái, đừng đùa vậy chứ. Có chuyện thì báo cảnh sát trước đi. Cô còn đó không? Nửa đêm trong nhóm cư dân không có ai trả lời. Tôi sợ chỉ nói với mình tôi, nếu xảy ra chuyện tôi cũng có trách nhiệm. Tôi liên tiếp gửi mấy tin nhắn trong nhóm. Gửi càng nhiều càng cảm thấy lo lắng. Mãi một lúc sau, mới có người trong nhóm trả lời, người ta cãi nhau. Bạn xen vào làm gì? Giờ thì bị dính rồi đấy. Bạn còn phải giúp họ thu dọn thi thể. Cười muốn chết. 1302 trong nhóm nói mỉa mai. Nếu thực sự đờm chết thì mới hả lòng hả dạ. Đáng đời anh ăn phân. 1402 như đang theo dõi mọi động thái trong nhóm. Bất ngờ chen vào, người nên chết nhất là bạn đấy. Thật sao? Khi nghe 1402 nói thế, người ở tầng 13 lập tức giống như pháo được châm lửa. Liên quan gì đến bạn chứ? Hai người bắt đầu cãi nhau. Nhưng bất ngờ, hộ 1404 xuất hiện. Thôi nào, đừng cãi nhau nữa. Chúng ta đều là hàng xóm. Đừng làm mất hòa khí. Xa không bằng gần, giúp nhau mà sống. Hộ 1404 đứng ra làm hòa giải. Cuối cùng đã ngăn được cuộc cãi vã. Nhưng trong 5 phút cãi nhau đó, người phụ nữ kia vẫn không xuất hiện. Cứ như cô ta chưa từng tồn tại. Mỗi lần hộ 1302 lên tiếng trong nhóm, họ đều cùng nhau phản bác kịch liệt. Nhưng hôm nay không có một lời nào. Thực sự là bất thường. Câu nói của hộ 1404 khiến chúng tôi càng thêm nghi ngờ. Hộ 1302 vốn có mâu thuẫn sâu sắc với họ. Bình thường chỉ cần họ xuất hiện, người đàn ông ở tầng trên mắng, người phụ nữ cũng mắng. Rõ ràng là một cặp đôi tranh đấu. Nhưng giờ đây cả hai đều im lặng. Điều đó chứng tỏ chuyện này rất bất thường. Khoan đã, hình như trên tầng có tiếng động. Tôi nhắn một câu trong nhóm và chạy ngay vào nhà vệ sinh. Từ trần nhà trong nhà vệ sinh có tiếng nước nhỏ tí tách. Âm thanh nước chảy rất nhỏ, nhưng không che được. Tiếng xoẹt xoẹt kỳ lạ phát ra. Âm thanh đó giống hệt như khi cắt thịt, lóc xương, với tiếng rít dài và sắc nhọn vang lên. Tôi thấy một thứ chất lỏng màu đỏ nhỏ xuống từ trần nhà. Nhà tôi ở dưới tầng họ, hộ 1301 trong trí nhớ của tôi. Đôi nam nữ này lúc nào cũng tràn đầy năng lượng, nhưng lại lười nhác và ham chơi. Bây giờ, trần nhà tôi đã đỏ rực, những giọt nước nhỏ thành màu đỏ. Trực rơi xuống nhưng vẫn chưa rơi. Màu đỏ như rượu vang mới mở, cùng với tiếng cơ xương. Tôi lập tức liên tưởng đến một chuyện kinh hoàng. Tầng trên đang phân xác người trong nhà vệ sinh. Giới trẻ bây giờ rất nóng nảy. Lại là một người không suy nghĩ kỹ. 1404 là một người đàn ông trung niên, thường ngày cơ thể khá gầy yếu, tính cách hơi nhút nhát một chút. Nhưng những gì anh ta nói, thường xuyên có thể thấy những tin tức. Vì những chuyện vặt vãnh mà dẫn đến mất mạng, cũng không phải là không thể. Tôi sắp bị sốc rồi. Mồ hôi trên đầu không ngừng chảy xuống. Ai đó có thể đi kiểm tra không? 1402 và 1404 sống ở tầng của cặp đôi trẻ. Dù sao thì cũng không phải tôi lên đó kiểm tra linh hồn.
Bạn nghĩ có ai dám đi kiểm tra chuyện này không? Khi tôi nghe thấy tôi nói người phụ nữ có thể đang phân xác trong nhà tắm, 1404 dù chớt cũng không chịu đi qua, điều này là bình thường. Thử hỏi ai dám đi? Nếu không may bị đơm thì sao? Đừng lo, tôi sẽ gọi bạn tôi đi kiểm tra. Trong khu này, tôi còn có một người bạn chơi game rất hăng. Giờ này chắc chắn hắn ta chưa ngủ. Hắn ta sống ở tòa nhà đối diện. 1601, từ góc đó hắn ta có thể nhìn thấy phòng khách và bếp trên tầng của tôi. Tôi gọi điện cho anh ấy. 1601 nghe xong thì rất hứng thú. Có chuyện như vậy sao? Thật kích thích quá. Đợi chút, tôi sẽ lấy kính viễn vọng xem thử. Anh ta dùng kính viễn vọng nhìn vào căn hộ 1401 ồ. Có gì đó treo sau ban công. Có vẻ là một người. 1601 nhắn tin cho tôi qua WeChat. Anh ấy nói phòng khách trên tầng tôi kéo rèm. Mặc dù không nhìn rõ, nhưng rõ ràng có một người đang treo sau rèm. Tôi hỏi, là một người phụ nữ phải không? Tóc ngắn hay tóc dài? Tóc ngắn và dáng người không cao lắm. Đầu óc tôi ngay lập tức không thể suy nghĩ nổi nữa. Mô tả về ngoại hình này hoàn toàn trùng khớp với cô gái trong cặp đôi ở trên tầng. Vậy là cô gái đã treo cổ rồi. Nhưng cô gái đã treo cổ, vậy ai đang cắt xác trong nhà tắm? Mọi chuyện càng lúc càng kỳ quái. Cô gái treo cổ, còn người đàn ông đã tận mạng. Tiếng cưa xương vẫn vang lên trong nhà tắm. 1404 cũng không hiểu gì cả. 1302 theo hướng suy nghĩ của chúng tôi phân tích. Họ có phải đang chơi khăm không? Cả hai không phải là những người tốt, đang trêu chọc hàng xóm đấy. Boss suối quẩy. Này, các bạn còn sống hay đã chốt rồi? Nói gì đi? 1302 công khai trong nhóm chủ sở hữu yêu cầu họ trả lời. Tôi thầm cầu nguyện trong lòng, anh chị ơi. Các bạn nói gì đi chứ? Hôm nay dù là trò đùa thì tôi cũng nhận. Chỉ sợ là thật thôi. Một vài phút sau, cặp đôi trên tầng không ai trả lời cả. Nhưng tiếng cưa xương vẫn tiếp tục. Và nhịp độ còn nhanh hơn, có vẻ càng lúc càng mạnh mẽ hơn. Nghe tiếng đó, tôi gần như sụp đổ rồi, các bạn có nghe thấy không? Quả thực có người. À, 1404 đột nhiên lên tiếng. Mình vừa nhìn qua mắt mèo một chút. Có lẽ là thật rồi, máu nhà họ đã rỉ ra từ cửa. Sắp chảy đến cửa nhà mình rồi. 1404 sống đối diện với nhà của cặp đôi trẻ. Từ vị trí của anh ta, vừa vặn có thể nhìn thấy. Máu sắp chảy đến cửa nhà của người đối diện rồi. Lượng máu lớn như vậy, ít nhất cũng phải mổ bụng mới có thể ra nhiều như vậy. Cứ nghĩ đến cảnh đó là tôi muốn nôn ra rồi, tôi rất chắc chắn. Đó là máu. 1404 nói anh ta đứng trước cửa nhà mình. Ngửi thấy mùi tanh đặc trưng của máu. Vậy thì đi tìm ông Can đi. Tôi vội vã bảo 1404 đi tìm ông Can. Nhưng 1404 lại nhận được tin nhắn từ cô M02. Máu đã chảy đến cửa nhà bạn rồi. Bạn không tìm ông Can đi. 1402 im lặng lâu đến thế mà vẫn còn đùn đầy trách nhiệm, vẫn còn đổ lỗi. Tôi rất rõ là anh chàng 1404 chỉ là lười biếng, không muốn đi tìm ông Can. Thêm vào đó, tính cách của anh ta rất nhu nhược nên lập tức đùn đẩy. 1302 cũng im lặng, không phải sao? Người bạn, bây giờ chỉ có mình bạn là thấy vũng máu đó. Mà bạn không đi tìm ông Can để báo à? Vậy tôi đã gọi điện. 1404 miễn cưỡng đồng ý. Khi tôi thấy anh ấy đồng ý tìm ông Can, tôi thở phào nhẹ nhõm. Cùng lúc đó, nhóm chủ sở hữu lại trở nên náo nhiệt. 1402 run rẩy nhắn, sợ quá. Anh trai trong đó đã bị rớt. Chị gái đã treo cổ, nhưng trong phòng vẫn còn tiếng động. Là ai vậy? 1402 còn thêm giọng cấp bách. Chẳng lẽ đây là thế giới của ma quái? 1302 cũng gửi một tin nhắn thoại. Chẳng lẽ các bạn không đi tìm ông Can, để tôi ôm ông ấy thay? 1404 tức giận không vui. Nhưng mọi người không để ý đến lời hắn ta nói. Bất ngờ, cô gái của 1402 nói ra điều gây sốc. Liệu có thật sự có thứ gì đó không sạch sẽ không? 1302 đã gửi một loạt dấu hỏi. Hôm nay họ vừa từ Thái Lan trở về sau chuyến du lịch. Tôi thấy họ mang về một con búp bê gỗ rất lớn. Khi tôi nhìn thấy, tôi cảm thấy rất kỳ quái. Tôi có khả năng nhạy cảm với những thứ như vậy. Khi nhìn thấy con búp bê đó, tôi cảm thấy hình như nó không bình thường. Nó thực sự hoàn toàn màu đen, trông giống như một đứa trẻ 3 tuổi. Cái miệng của nó nhếch lên một nụ cười rất kỳ lạ.
Chắc nó lớn như một con búp bê phương Tây. Khi đặt nó trong nhà, vào ban đêm nó giống như sống dậy vậy. Cặp đôi trẻ này thực sự đã đi du lịch Thái Lan gần đây. Anh chàng này muốn làm giàu đến mức phát điên. Vì vậy, việc anh ta mua một món đồ như vậy cũng dễ hiểu. Nhưng các bạn nghĩ mà xem. Khi trở về, họ vẫn còn tình tứ như vợ chồng. Vậy mà tối đó cô gái lại rớt anh chàng. Điều này không hợp lý chút nào. Dưới sự thổi phồng của người 1402, tôi càng cảm thấy sợ hãi hơn. Cảm giác như từ trần nhà căn phòng của tôi đã bắt đầu có những làn khí đen lượn lờ. Chúng xoay quanh trần nhà, tôi gần như muốn khóc. Cô gái, đừng dọa tôi nữa. Tôi gần như sợ đến mức tè ra quần rồi. Tôi yếu đuối mà nói ra sự thật. Ngay lúc đó, đột nhiên từ trên trần nhà vang lên tiếng lăn của bánh xe. Âm thanh đó giống như tiếng xe lăn nhanh qua vậy. Mặt tôi trắng bệch đi ngay lập tức. Anh em ơi, có ai trong phòng khách 1401 đang đẩy đồ gì không? Không có, mọi thứ vẫn bình thường. Tôi đang chú ý đây. 1601 tự tin trả lời tôi. Tôi hít một hơi thật sâu, sợ hãi quá. 1302, bạn có nghe thấy không? Hắn ấy dường như cũng nuốt một ngụm nước bọt, rồi dùng âm thanh nói với tôi là mình đã nghe thấy. Nghe thấy cái gì? Trong phòng không có ai di chuyển. Nhưng tôi và 1302 đều nghe thấy âm thanh kỳ lạ từ phòng khách trên lầu. Trời ơi, tôi sợ chết khiếp. Ôi trời, thật đáng sợ. Một cảm giác kinh dị bao trùm lên chúng tôi. Không khí xung quanh như rơi xuống mức đóng băng. Dù trời rất nóng, tôi không đổ mồ hôi chút nào. Cảm giác như rơi vào hầm băng. Trong nhóm chủ nhà, mọi thứ cũng im lặng như tờ. Ngay sát vách chúng tôi lại tồn tại những luồng khí lạ, máu me. Còn có những sức mạnh xấu xa kỳ lạ hơn. Ai có thể bình tĩnh như vậy chứ? Tôi cố gắng nhìn chằm chằm vào trần nhà, thậm chí sợ rằng từ những ống nước rỉ nước sẽ có thứ gì đó rơi xuống, khiến tôi chết khiếp. Tôi thật sự rất sợ. Bạn có thể lên đây với tôi không? Tôi đang ở nhà một mình. Bạn lên đây với tôi một lúc đi. Cô gái từ phòng 1402 trở lại với giọng nói bình thường. Cô ấy cầu cứu tôi. Tôi nghĩ ai mà chẳng vậy. Cô gái từ phòng 1402 ấy. Cô ấy hơi mũm mĩm một chút, nhưng cũng rất xinh đẹp. Giọng nói của cô ấy cũng rất dễ nghe. Mấy lần tôi gặp cô ấy trong thang máy, cô ấy đều rất nhiệt tình với tôi. Cô ấy mới chuyển đến trong tháng qua. Nếu tôi ở nhà một mình, chắc sẽ bị dọa chết. Tôi sẽ lên với bạn. Tôi cũng khá sợ, vì phòng 1402 gần phòng 1401 nhất. Nhưng tôi nghĩ nếu có thể đi qua, hai người cùng ở trong một phòng, có thể sẽ can đảm hơn một chút. Thật sự tôi sắp chịu không nổi rồi. Tôi sẽ lên ngay đây. Gõ cửa là tôi sẽ cho bạn vào. Cô gái từ phòng 1402 yếu ớt gửi tin nhắn thoại trong nhóm. Để tôi nghỉ một chút rồi lên với bạn. Tôi để điện thoại xuống, dự định mạo hiểm lên đó. Dù sao thì hôm nay chắc chắn tôi không thể ngủ được. Chúng ta lên đó cùng đợi ông Can sẽ đến. Nhưng tôi vẫn sợ chết khiếp. Nghĩ đến trần nhà của mình. Chắc nhà tôi không an toàn. Khi tôi chuẩn bị ra ngoài, mới phát hiện ra rằng 1302 đang điên cuồng nhắn tin riêng cho bạn tôi. Cậu thật sự định lên đó sao? Trời ơi, đừng lên đó nhé. Lên đó là sẽ gặp nguy hiểm đấy. 1302 không trả lời gì cả. Nguy hiểm gì cơ? Tôi lên đó để trấn an cô ấy. Một cô gái lại sợ đến vậy. Đừng làm cô ấy sợ quá. Cậu không lo cho bản thân à? Cậu rốt cuộc là ý gì? Tôi cảm thấy lời của 1302 có ý gì đó. Thấy tôi hỏi mãi, cậu ấy mới nhắc tôi. Đừng nhìn cô gái ở phòng 1402, cô ấy không phải là người vô hại đâu. Thật ra cô ấy là người giả vờ ngây thơ. Tôi nghĩ thầm, chẳng lẽ vì cô ấy là người giả vờ mà mình không giúp sao? Vào lúc này, tụ tập lại để cùng chống lại cũng chẳng có gì sai. Nhưng những lời sau đây thật sự khiến tôi sợ chết khiếp. Cô ấy là người mới chuyển đến vào tháng trước đúng không? Cậu có biết cô ấy và anh chàng ở 1401 có mối quan hệ gì không? Họ là bạn trai và bạn gái cũ. Cô gái ở 1402 biết, sau khi người đàn ông đó chuyển đến sống ở đây, mặc dù biết anh ta đã có bạn gái rồi, cô ấy vẫn cố tình chuyển đến phòng bên cạnh. Cậu không thấy cô ấy có vấn đề sao? Tôi ngẩn người một lúc. Cô gái ở 1402 lại có mối quan hệ như vậy với anh chàng ở 1401. Cô gái này hoặc là cố tình chuyển đến để làm phiền cô gái kia, hoặc là đang trả thù. Dù sao thì tôi cũng không thể hiểu được cách suy nghĩ của cô ấy. Cậu làm sao biết họ có mối quan hệ như vậy? Tôi còn tò mò hơn. Mối quan hệ này giấu rất kỹ. Sao 1302 lại biết được? Đừng quan tâm đến chuyện đó. Tôi chỉ muốn nhắc nhở cậu thôi. Cậu tự quyết định có lên không? 1302 không nói thêm gì nữa. Tôi cảm thấy khó xử.
Lúc này, cậu bạn ở tòa nhà đối diện cũng bắt đầu gọi điện thoại cho tôi. Cô gái ở 1601 đã rơi xuống rồi. Tôi nhìn thấy qua kính viễn vọng, sợi dây thừng của cô ấy hình như đã đứt. Theo lời cậu bạn ở 1601, cô gái rơi từ trên trần xuống. Đột nhiên không hiểu vì sao, toàn bộ thi thể cô ấy bỗng dưng rơi xuống đất. Cái gì rơi xuống vậy? Tôi giật mình, thầm nghĩ sợi dây thừng treo cổ lại không chắc chắn như vậy sao? Vừa mới đến. Trời ơi, 1601 đã la lên trong điện thoại. Cậu biết tôi đã thấy gì không? Cô gái, cậu chắc chắn không thể tưởng tượng được đâu. Làm tôi sợ hết hồn. Tôi không biết cậu ấy đã thấy gì. Nhưng cái tiếng đó đủ để làm tôi sợ hết hồn. Tôi hoảng hốt hỏi cậu ấy rốt cuộc đã thấy gì. Hắn đứng dậy và nuốt nước bọt. 1601 nuốt nước bọt một cách mạnh mẽ. Hắn đã đứng dậy rồi. Trời ơi, hắn vẫn còn có thể đi được. 1601 hoàn toàn không nghe câu hỏi của tôi. Có thể nói cậu ấy bây giờ đã bị sốc đến mức không nhận thức được, hoàn toàn không trả lời câu hỏi của tôi. Giọng nói run rẩy không thể tả nổi. Cậu ấy chỉ tự nói một mình và đi về phía cửa. Hình như cậu ấy muốn ra ngoài khi tôi chưa kịp nói xong. Đột nhiên, tất cả các thiết bị điện trong nhà đều ngừng hoạt động như thể đã được hẹn trước, bao gồm cả đèn điện. Căn phòng chìm trong bóng tối. Trời ơi, cả tòa nhà của các bạn đều tối hết rồi. Tôi không chơi nữa đâu, quá nguy hiểm rồi. Chờ một chút anh bạn, đừng làm thế, dù tôi có nói gì đi nữa. 1601 cũng sợ đến mức cúp điện thoại. Anh ta chạy về phòng, trùm chăn lại. Bóng tối mênh mông bao phủ toàn bộ tòa nhà. Tôi dường như nghe thấy đủ loại tiếng động kỳ lạ bên tai. Cảm giác như có thứ gì đó đã xâm nhập vào nhà tôi. Lông tơ trên người tôi dựng đứng lên. Anh, ngất đi mất. Tôi nghe thấy tiếng đập cửa, cứu với. Âm thanh trong nhóm chủ sở hữu từ 1402 nghe như đã biến dạng. Trong nhóm chủ sở hữu không còn ai lên tiếng. Trong tin nhắn thoại của 1402 gửi tới, có thể nghe thấy rõ ràng tiếng thở dốc nặng nề của cô gái đó. Cùng lúc đó, có một tiếng đập cửa rất mạnh. Nghe thật nặng nề, cứ như thể đang dùng đầu đập vào cửa chống trộm vậy. Cái cô gái treo lủng lẳng ấy đang dùng đầu đập cửa. Có lẽ đã khoảng 5 phút. Khi mọi thứ yên tĩnh lại, nhóm chủ sở hữu mới bắt đầu có tiếng nói. Tít tít tít, tôi không nhìn thấy gì cả. Thật sự có tiếng đập cửa. Nhưng không phải cửa nhà tôi. Linh ơi! Em vẫn ổn chứ? Anh trai của 1404 muốn tìm kiếm một chút can đảm từ hàng xóm. Tôi vẫn ổn, không phải là cửa nhà tôi bị đập. Cuối cùng, 1402 mới chịu nói chuyện. Còn ông Can đâu? Bỗng nhiên, 1302 nhận ra có điều gì đó không ổn. Đã 20 phút trôi qua rồi. Theo lý, sau khi ông Can gọi điện, với vụ việc nghiêm trọng như vậy, ông Can chắc hẳn sẽ đến nhanh. Đúng vậy. Ông Can đâu? Cô gái của 1402 cũng rất khó hiểu. Mấy giờ rồi? 1404. Tôi đã gọi điện, nhưng không ai nghe máy. Anh trai, anh đang làm gì vậy? Ông Can gọi điện không ai nghe máy. Không phải đâu. Tôi vừa gọi không phải số điện thoại của ông Can, mà là số của ban quản lý. Tôi muốn gọi người từ ban quản lý đến xem thử. Anh trai của 1404 hoàn toàn không gọi điện cho ông Can, mà là muốn tìm sự giúp đỡ từ ban quản lý. Nhưng khu chung cư của chúng ta, chung cư này là một trong những tòa nhà ma nổi tiếng trong thành phố. Chủ đầu tư vừa mở bán chưa lâu thì gặp phải khủng hoảng tài chính, bỏ trốn sau khi kêu gọi quyên góp, khiến cho giấy tờ pháp lý không đầy đủ. Vì vậy tỷ lệ người dân sinh sống rất thấp, chưa đạt đến 5%. Nếu không thì sao mà trong nhóm cư dân lại gần như không ai nói chuyện. Còn về ban quản lý, cũng chỉ làm việc mấy ngày rồi lại nghỉ. Giống như có mà không có. Đến tận 2 giờ sáng mà có thể gọi được điện thoại đến ban quản lý thì mới là chuyện lạ. Sao không nói sớm? Biết thế thì tôi đã gọi cho ông Can từ lâu rồi. Cô gái ở căn 1402 cực kỳ bực bội. Cần phải làm rõ tình hình mới có thể gọi điện cho ông Can được. Gọi bảo an sai là phạm pháp đấy. Làm rõ tình hình cái gì? Đã đến mức này rồi, còn cần làm rõ gì nữa? Tôi thấy bạn cố tình kéo dài thời gian. Bạn chẳng muốn gọi cho ông Can đâu. Bạn chỉ muốn để cho bọn họ bị xử lý thôi. Tôi hiểu mà. Cô gái ở căn 1402 thốt ra một câu gây sốc. Sao tôi lại muốn họ bị xử lý chứ? Đừng có nghĩ tôi không biết. Bạn bị bọn họ bắt nạt rất nhiều. Bên ngoài thì bạn tỏ ra là người tốt,
Nhưng thực ra bạn đã ghét họ từ lâu rồi. Cô gái ở căn 1402 nói, cặp đôi trẻ đó thường xuyên khi ra ngoài. Vì lười, họ trực tiếp ném rác trước cửa căn hộ 1404. Có nhiều đồ ăn thừa, thức ăn thừa trong đó. Mùa hè thì hôi thối ngập trời. Thêm vào đó là tình trạng dịch vụ bảo trì kém. Căn 1404 phải tự dọn dẹp, mỗi lần đều phải cố nín nhịn sự kinh tởm. Thực ra, người ở căn 1404 ghét cặp đôi đó đến tận xương tủy. Lần này không chịu gọi điện cho ông Can. Cũng là hy vọng cặp đôi đó sẽ gặp phải chuyện xui xẻo. Cố tình kéo dài thời gian. Này, căn 1404 thật là khác thường. Trong nhóm đã gửi 2 từ rất hoàn hảo. Bạn muốn họ nổi bật lên chỉ vì hắn à? Bạn cũng thế. Đúng vậy, hôm nay cặp đôi đó về. Bạn có phải đã đưa cho họ nấm không? Căn 1402 bắt đầu im lặng. Cây nấm đó thực sự vừa to vừa đẹp. Là bạn hái từ phía sau đúng không? Tôi không tin là bạn không biết. Càng đẹp thì nấm càng độc. Trời ơi, 1402 thật sự ác quá đi. Hại người yêu và người hiện tại của hắn ta lại ăn nấm độc.